Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh cùng đi ăn nhà hàng khoảnh khắc ngắn ngủi khiến dân mạng xôn xao. Mọi chuyện bắt đầu từ một buổi tối rất bình thường, không lễ trao giải, không thảm đỏ, không ống kính truyền thông chính thống, chỉ là một nhà hàng nằm trong khu vực yên tĩnh của thành phố, ánh đèn vàng dịu, bàn ghế gỗ giản dị, nơi người ta thường tìm đến để ăn tối sau một ngày dài. Vậy mà chính tại nơi tưởng chừng như riêng tư ấy, hai cái tên quen thuộc Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh lại vô tình trở thành tâm điểm của một làn sóng xôn xao trên mạng xã hội. Không có bức ảnh rõ mặt ngay từ đầu, chỉ là vài tấm hình mờ, chụp từ xa, ánh sáng không hoàn hảo nhưng đủ để người ta nhận ra dáng ngồi quen thuộc. Góc nghiêng từng xuất hiện hàng nghìn lần trên màn ảnh, một người đàn ông mặc áo tối màu, ngồi thẳng lưng, dáng vẻ trầm ổn. Một người phụ nữ đội mũ, khoác áo đơn giản, cúi đầu nghe đối phương nói chuyện. Khoảng cách giữa họ không quá gần, nhưng cũng không hề xa cách. Chỉ trong vài phút, những bức ảnh ấy được chia sẻ chóng mặt. Cư dân mạng bắt đầu đặt câu hỏi, họ đang ăn tối cùng nhau, là tình cờ hay cố ý, chỉ là vì con hay còn điều gì khác? Những câu hỏi ấy lan nhanh hơn bất kỳ câu trả lời nào. Điều khiến dân mạng xôn xao không phải là việc hai người từng là vợ chồng đi ăn cùng nhau, bởi xét cho cùng, họ có chung một đứa con, việc gặp mặt không phải điều bất thường. Thứ khiến người ta chú ý là bầu không khí trong những tấm hình hiếm hoi ấy, không căng thẳng, không lạnh nhạt, cũng không gượng gạo đến mức tránh ánh mắt nhau. Trái lại, giữa họ tồn tại một sự bình thản rất khó diễn tả, như thể hai người đã quen với việc ngồi đối diện nhau, nói chuyện nhẹ nhàng, không cần phòng vệ. Có người tinh ý nhận ra rằng, trong suốt bữa ăn, Phùng Thiệu Phong hầu như là người nói nhiều hơn, anh nghiêng người về phía trước, đôi khi đưa tay ra hiệu với nhân viên phục vụ. Triệu Lệ Dĩnh thì lắng nghe, thỉnh thoảng gật đầu, khóe môi cong nhẹ. Không phải nụ cười rạng rỡ của một cặp đôi đang yêu, mà là nụ cười quen thuộc của hai người từng hiểu nhau rất sâu. Chính sự vừa đủ ấy mới khiến người ta bối rối. Nếu họ quá thân mật, dư luận sẽ nhanh chóng kết luận đây là tin tái hợp. Nếu họ quá lạnh nhạt, mọi người sẽ cho rằng chỉ là nghĩa vụ sau ly hôn. Nhưng họ không rơi vào hai thái cực ấy, họ ở một khoảng giữa nơi không có tên gọi rõ ràng nhưng lại khiến trí tưởng tượng của người ngoài không ngừng hoạt động. Ngay sau khi tin tức lan ra, mạng xã hội lập tức chia thành nhiều luồng ý kiến. Một bộ phận người hâm mộ tỏ ra phấn khích, họ cho rằng đây là dấu hiệu cho thấy mối quan hệ giữa hai người đang dần được hàn gắn. Trong mắt họ, hình ảnh Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh ngồi ăn tối cùng nhau gợi lại ký ức về một gia đình từng rất được yêu mến. Những bình luận như, nhìn họ vẫn hợp quá, ánh mắt không giống người Dương, có khi nào xuất hiện dày đặc. Ngược lại, cũng có không ít người lên tiếng kêu gọi sự tỉnh táo. Họ nhắc rằng hai người đã ly hôn, mỗi người đều có cuộc sống riêng và việc ăn tối cùng nhau không nên bị thổi phồng thành câu chuyện tình cảm. Với họ, sự xôn xao này phản ánh thói quen soi mói đời tư người nổi tiếng hơn là một sự kiện đáng để suy đoán. Thế nhưng, dù đỡ ở phe nào, hầu hết mọi người đều đồng ý một điều, khoảnh khắc ấy rất đời, không hào nhoáng, không diễn xuất, không sắp đặt. Chính sự đời thường ấy khiến hình ảnh trở nên thuyết phục và chạm tới cảm xúc của người xem. Một chi tiết nhỏ khác cũng được bàn tán rất nhiều. Cả hai rời nhà hàng cùng thời điểm nhưng không song song bước ra. Phùng Thiệu Phong đi trước vài bước, Triệu Lệ Dĩnh theo sau. Khoảng cách đủ để tránh ống kính nhưng vẫn đủ gần để không bị coi là xa lạ. Khi ra đến cửa, anh quay đầu lại chờ cô, chỉ là một động tác rất nhỏ nhưng lại bị phân tích dưới hàng trăm góc nhìn khác nhau. Có người cho rằng đó là phép lịch sự tối thiểu của một người đàn ông, có người lại tin rằng đó là thói quen khó bỏ của một người từng rất quan tâm đến đối phương, và cũng có người cho rằng chính những chi tiết nhỏ như vậy mới là thứ không thể giả vờ bởi nó đến từ bản năng. Trong khi dân mạng tranh luận không ngừng, hai nhân vật chính lại hoàn toàn im lặng, không xác nhận, không phủ nhận, không đăng bài giải thích. Sự im lặng ấy, vô tình, càng khiến làn sóng xôn xao kéo dài hơn. Bởi trong thời đại mà mọi thứ đều được cập nhật theo từng phút, im lặng đôi khi lại trở thành câu trả lời gây tò mò nhất. Nhiều người bắt đầu nhìn sự việc dưới một góc độ khác, có lẽ điều khiến công chúng chú ý không phải là khả năng tái hợp mà là cách hai người đối xử với nhau sau khi tình yêu đã đi qua. Không vào, không cay nghiệt, không cố gắng chứng minh ai đúng ai sai, chỉ là hai người lớn, từng chung một đoạn đường, giờ đây ngồi lại với nhau một cách bình thản. Hình ảnh ấy gợi cho không ít người liên tưởng đến chính cuộc sống của mình, rằng sau chia tay, liệu có thể giữ được sự tôn trọng, liệu có thể ngồi ăn với nhau mà không nhắc lại tổn thương cũ, liệu có thể xem nhau như một phần ký ức đẹp, thay vì một vết sẹo. Có lẽ, chính vì thế mà bữa ăn tối ấy trở nên đáng xem hơn bất kỳ khoảnh khắc lộng lẫy nào trên thảm đỏ. Nó không kể một câu chuyện cổ tích, không hứa hẹn một cái kết hoàn hảo. Nó chỉ phản ánh một sự thật rất người, có những mối quan hệ, dù không còn tên gọi, vẫn để lại dấu ấn sâu đậm. Và rồi, khi làn sóng xôn xao dần lắng xuống, những bức ảnh ấy vẫn ở đó như một lát cắt nhỏ của cuộc sống. Không ai biết chính xác họ đã nói gì trong bữa ăn, cũng không ai biết liệu đó chỉ là một cuộc gặp duy nhất hay là một phần trong nhịp sinh hoạt quen thuộc của họ. Nhưng có một điều chắc chắn,
Khoảnh khắc Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh cùng ngồi ăn tại một nhà hàng đã chạm tới trí tưởng tượng và cảm xúc của rất nhiều người. Bởi đôi khi, thứ khiến con người ta xôn xao không phải là tin nóng, mà là cảm giác rằng đằng sau những danh xưng cũ và mới, vẫn tồn tại những mối liên kết không dễ gọi tên. Và chính những mối liên kết ấy mới là điều khiến người ta dừng lại, nhìn lâu hơn và tự hỏi nhiều hơn về ý nghĩa của yêu, chia tay và trưởng thành. Sau vài ngày, khi những bức ảnh ban đầu đã được chia sẻ đến mức gần như ai quan tâm cũng từng nhìn thấy, làn sóng xôn xao không hề tắt đi mà chỉ chuyển sang một tầng cảm xúc khác. Người ta không còn hỏi dồn dập có tái hợp không, mà bắt đầu nói nhiều hơn về cảm giác mà khoảnh khắc ấy mang lại. Một cảm giác rất khó gọi tên, vừa quen thuộc vừa xa xôi, giống như khi vô tình nhìn thấy hai người từng rất quan trọng với nhau đứng chung trong một khung hình đời thường. Trên các diễn đàn, nhiều bài viết dài xuất hiện, không còn là tin ngắn hay bình luận vài dòng, mà là những chia sẻ rất cá nhân. Có người kể rằng họ từng ly hôn, từng nghĩ sẽ không bao giờ có thể ngồi ăn cùng người cũ trong sự bình thản như vậy. Nhưng khi nhìn thấy hình ảnh Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh, họ bỗng nhận ra, có lẽ khi thời gian đủ dài và cảm xúc đủ lắng, con người ta có thể đối diện với quá khứ bằng sự dịu dàng hơn mình tưởng. Một số người khác lại nhìn sự việc từ góc độ của con cái. Họ nói rằng, dù hai người có tái hợp hay không, việc cha mẹ có thể cùng ngồi ăn, cùng trò chuyện trong không khí hòa nhã đã là một điều rất quý giá. Nó gửi đi một thông điệp thầm lặng, gia đình không nhất thiết phải tồn tại dưới một hình thức duy nhất để vẫn có thể yêu thương và bảo vệ nhau. Cũng có những phân tích sâu hơn về ngôn ngữ cơ thể. Người ta soi từng chi tiết nhỏ, cách Triệu Lệ Dĩnh đặt tay trên bàn, không khoanh lại như một động tác phòng vệ, cách Phùng Thiệu Phong nghiêng người về phía đối diện, không hề giữ khoảng cách cứng nhắc. Những chi tiết ấy, với người ngoài có thể là vô nghĩa, nhưng với những ai từng trải qua mối quan hệ lâu dài, đó là dấu hiệu của sự quen thuộc chưa biến mất hoàn toàn. Tuy nhiên, bên cạnh sự cảm thông và tò mò, cũng xuất hiện những tiếng nói nhắc nhở về ranh giới. Họ cho rằng việc công chúng quá tập trung vào một bữa ăn tối có thể vô tình tạo áp lực cho chính những người trong cuộc, bởi không phải mọi khoảnh khắc riêng tư đều mang ý nghĩa lớn lao. Có thể, đơn giản đó chỉ là một cuộc gặp để bàn chuyện con cái, một bữa ăn thuận tiện về thời gian và địa điểm. Khi mọi ánh nhìn đổ dồn vào, điều bình thường ấy lại trở nên nặng nề. Chính sự giằng co giữa mong muốn tin vào một câu chuyện đẹp và nhu cầu tôn trọng sự thật giản dị đã khiến chủ đề này kéo dài dai dẳng. Người ta không tranh luận để thắng thua, mà tranh luận để tìm ra cách hiểu phù hợp nhất với cảm xúc của mình. Có người cần tin rằng họ vẫn còn yêu nhau, để tin vào khả năng hàn gắn trong đời sống. Có người cần tin rằng họ chỉ là hai người trưởng thành, để tin rằng chia tay không nhất thiết phải trở thành kẻ thù. Điều đáng chú ý là, trong suốt thời gian ấy, hình ảnh của Triệu Lệ Dĩnh trong mắt công chúng dường như mềm lại. Không phải vì cô làm điều gì mới mẻ, mà vì khoảnh khắc đời thường ấy khiến người ta nhớ rằng, sau danh xưng diễn viên nổi tiếng, cô vẫn là một người phụ nữ từng yêu, từng xây dựng gia đình, từng trải qua những giai đoạn không dễ dàng. Phùng Thiệu Phong cũng vậy, anh không còn được nhìn chỉ qua lăng kính của những vai diễn hay những tin đồn cũ, mà qua dáng vẻ trầm lặng, điềm tĩnh của một người đàn ông đã đi qua nhiều biến cố. Có lẽ, điều khiến bữa ăn ấy trở nên đặc biệt không nằm ở việc hai người ngồi cùng nhau, mà nằm ở cách họ ngồi cùng nhau, không phô trương, không tránh né, không cố chứng minh điều gì. Họ giống như hai người đã chấp nhận quá khứ, nhưng không để quá khứ điều khiển hiện tại. Và chính sự chấp nhận ấy mới là điều hiếm hoi trong những câu chuyện hậu chia tay. Khi dư luận dần mệt mỏi với việc suy đoán, bữa ăn tối kia lại được nhắc đến như một ví dụ cho một kiểu quan hệ không định nghĩa, không phải vợ chồng, không hẳn là bạn bè, càng không phải người dưng. Một mối quan hệ tồn tại vì trách nhiệm, ký ức và sự tôn trọng những thứ không dễ mất đi chỉ vì một quyết định ly hôn. Và rồi, như mọi làn sóng khác trên mạng xã hội, chủ đề ấy cuối cùng cũng lắng xuống. Tin tức mới xuất hiện, sự chú ý chuyển hướng, nhưng cảm giác mà khoảnh khắc ấy để lại thì không biến mất nhanh như vậy. Nó ở lại trong những suy nghĩ lặng lẽ của người xem, như một câu hỏi mở, liệu sau chia tay, chúng ta có thể giữ lại điều gì cho nhau, ngoài những tổn thương? Có lẽ, câu trả lời không nằm ở Phùng Thiệu Phong hay Triệu Lệ Dĩnh, mà nằm ở chính mỗi người đã từng yêu và từng mất. Bữa ăn tối ấy, suy cho cùng, chỉ là một tấm gương phản chiếu. Trong đó, người ta nhìn thấy không chỉ hai nhân vật nổi tiếng, mà còn nhìn thấy chính mình với những ký ức chưa hoàn toàn khép lại, và với mong muốn rất người rằng, dù cuộc đời có rẽ sang hướng nào, sự tử tế vẫn có thể ở lại.